Hai con này kìa ra tất dưới bên dưới rồi. Thôi chạy ra ngoài ăn thế đâu. Thế rồi. Hôm nay trời nắng thế này thôi măng cũng được các bạn. Vâng, con cũng hy vọng là một hai nắng như thế này thì măng cũng sẽ khô bố ạ. Muốn cho gà ăn về à?
phơi hết rồi à? Vâng ạ. Vẫn không đủ làn để mà ra phơi hết cái dàn này đúng không? Vâng, chắc để hôm khác con chặt thêm măng rồi con phơi bố ạ. Ừ. Chỉ mong hôm nay trời nắng để măng của mình được khô nhiều thôi ạ. Nếu có một phơi hết cái dàn này tốt quá nhỉ? Vâng. À bố ơi, con cũng phơi măng xong rồi. Bây giờ con lên trên cây roi ở trên bờ ao ấy, xem có quả chín không để con thu hoạch rồi con mang ra chợ bán cùng với cả cây roi ở dưới vườn này nhé. Hôm nay vợ mình được trở về rồi. Bao nhiêu ngày tháng trôi qua mà trong lòng mình còn bao nhiêu điều cũng chưa nói hết. Thật lòng thì mình cảm thấy rất buồn vì những chuyện đã xảy ra vừa qua, khiến cho mọi người trong gia đình mình đều bị tổn thương. Mà còn Duyên nữa thì Duyên cũng rất vất vả, một mình phải gánh vác trong nông trại và lại còn phải nuôi dạy con cái nữa. Bây giờ mình cũng phải ở đây với các con. Bây giờ trong nông trại này Duyên cũng còn rất nhiều gặp phải làm. Mình mà không ở đây với các con thì nếu như nó xảy ra chuyện gì thì sao? Nhưng dù sao thì bà ấy vẫn là vợ của mình. Hôm nay là ngày bà ấy trở về sau một thời gian dài giam giữ. Nếu như bây giờ mình không tới đó đón bà ấy thì bà cũng rất là tủi thân. Mình đến đó cũng không phải để mà trách móc bà ấy, mà cũng không phải khơi lại chuyện cũ, mà mình đón bà ấy về để mà gia đình còn có cơ hội bình tĩnh ngồi nói chuyện với nhau. Tha thứ thì cũng không phải là quên hết mọi chuyện, mà để cho mọi người đều có cơ hội sửa sai. Nếu như mọi người thật lòng thì cũng có thể bắt đầu lại từ đầu. Mình cũng đã từng sai với con Duyên, mà mình cũng đã thật lòng xin lỗi Duyên và cũng được Duyên tha thứ cho mình. Hôm nay mình sẽ quyết định đi đến đón bà ấy, và mình mong rằng mọi nỗi lầm và hiểu lầm sẽ được hóa giải, và bà ấy cũng trân trọng những điều đó. Trong một thời gian tạm giam dài như vậy thì không biết là bà ấy nghĩ lại chưa, mà cũng sắp đến giờ bà ấy ra khỏi trại tạm giam rồi, mà bây giờ mình đi đón bà ấy thì mình cũng không nói chuyện với Duyên nữa. Mình sẽ nói với Duyên là mình về quê có một chút việc. Khi nào mà giải quyết xong một số việc ở quê thì mình sẽ quay lại đây.
là mình cũng đã đi xong hết rồi, không còn sót cây nào chưa trồng. Rồi này trước nhiều quả thế mà sao bây giờ chẳng còn quả nào thế nhỉ? Vậy mà mình cứ tưởng cây này nhiều quả. Mình định thu hoạch 2 cây roi mang ra chợ bán một thể. Mình thấy hàng rào sắn ở ngoài bờ ao này hoạn cũng tốt quá rồi. Ngọn sắn như thế này cũng sắp thu hoạch được rồi. Thôi, để lát nữa mình xuống vườn dưới xem cây roi ở dưới đó quả đã chín chưa. Hôm nay mình sẽ bán roi trước đã. Chứ có những cái dạng sắn ở bờ ao như thế này thì ra cũng rất tiện, vừa làm mát bờ ao vừa có thể lấy rau làm dưa để mang ra chợ bán nữa. Cháu ở nhà trông mẹ nhé, chắc cũng phải lên thành phố có việc đấy. Chúng cũng chưa biết được nào mà có thời gian thì chúng sẽ về. Ngày hôm qua thì chúng đã nói với mẹ cháu rồi. Cháu ở nhà thì trông em cho tốt nhé, đừng có để em khóc. Đi đây. Bây giờ mình cũng không có phương tiện để đi lên thành phố nữa. Hôm qua mình cũng đã bán chiếc xe của mình đi để lấy tiền lộ phí đi rồi. Chắc bây giờ mình ra mình phải bắt xe ôm để đi thôi. Được rồi, cháu cứ ở nhà trông em cho tốt nhá. Khi nào chú về chú mua quà cho. Dạ vâng ạ. Và ngày mình lên thành phố, mình sẽ cố gắng kiếm một việc làm gì đó ổn định để kiếm thêm tiền. Chứ trong thời gian vừa qua mình ở nhà suốt cũng không có tiền. Cây roi này hôm trước vẫn còn sai thế mà.
Mình thấy có nhiều kiến ở chỗ quả roi này quá. Hình như nó cắn làm rụng hết roi thì phải. Kiến nhiều như thế này nhỉ. Nhìn quả roi to và ngon như thế này mà bị kiến nó đục thủng hết quả rồi. Nếu mà có chín và sai quả chắc mình cũng không thể hái đem ra chợ bán được nữa. Phí thật đấy. Lẽ bây giờ mình phải về nhà để lấy mùi và đi thu hoạch cho sớm rồi. Bọc cẩn thận như thế này, côn trùng nó cũng không thể vào được. Cây sim này quả của nó vẫn còn nhỏ quá, cũng chưa thấy có quả nào chín. Còn cái quả sim này bị khô quá. Sao lại thế nhỉ? Duyên ơi, con lên đây một lát, bố có chuyện muốn nói với con đây. Vâng, con lên ngay đây ạ. Có việc gì mà bố gọi con vấp vậy ạ? Bố về quê có một chút việc. Bố về quê có lâu không ạ? Bố về cũng vài ngày thì bố quay lại đây thôi. Thế ạ. Bố về quê có việc gì vậy? Sao bố không nói trước cho con biết ạ? Bố về quê ăn giỗ và cũng giải quyết một số việc nữa. Thì sau mấy ngày nữa thì bố sẽ quay lại. Con ở lại cố gắng chăm sóc trang trại và bé Nguyên cho tốt rồi. Vâng ạ. Nhưng tại sao khi con nghe thấy bố nói là bố về quê, trong lòng con cảm thấy bất an lắm bố ạ? Không sao đâu con ạ. Bố cũng chỉ về quê thôi mà. Hay là hôm trước anh Pao nói thầm bố điều gì mà hôm nay bố lại muốn về quê vậy ạ? Lúc con hỏi bố còn trầm ngâm, mãi bố mới nói là không có chuyện gì. Con thấy vẻ mặt bố từ lúc đó có vẻ cũng trầm lắm. Hay bố nói thật cho con biết đi ạ? Con cũng đừng suy nghĩ nhiều. Ba cũng chỉ nói vài chuyện linh tinh thôi mà. Nếu chỉ là chuyện đó thì tại sao lúc con hỏi bố lại không nói cho con biết ạ? Mà từ trước tới giờ bố đâu có giấu con chuyện gì đâu. Con cũng không phải lo lắng nhiều cho bố đâu. Có những việc thì bố cũng tự giải quyết được. Còn con cũng đã vất vả và lo lắng công việc trong trang trại và bé Nguyên rồi. Nhưng mà bố này, liệu có phải vì những lời nói đó của anh Pao mà bố lại đi bất chợt như vậy không ạ? Con cũng cảm thấy rất bất ngờ về chuyện này đấy. Hay là anh Pao nói những lời đe dọa với bố nên bố mới phải đi như vậy ạ? Không sao đâu con ạ. Bố cũng sẽ biết tự lo cho mình thôi mà. Bố sẽ về quê và cũng vài ngày nữa là bố quay lại đây thôi. Nhưng mà con cảm thấy lo lắng lắm. Bố phải cẩn thận với anh Pao đây ạ. Con cũng không cần phải lo lắng cho bố đâu. Bố sẽ biết tự bảo vệ bản thân mình mà. Nhưng bố hay hứa với con là xảy ra chuyện gì bố nhớ gọi điện cho con đấy. Chứ không thì con sẽ lo lắng cho bố lắm. Con cứ yên tâm. Thôi được rồi, con sẽ ở đây và đợi bố quay về. Nhưng con vẫn có cảm giác là bố đang giấu con chuyện gì đó ạ. Con không phải suy nghĩ nhiều đâu. Bố sẽ hứa với con là không có chuyện gì. Bây giờ đến giờ bố phải đi rồi. Không, mọi người đang đợi bố đó. Bố ơi, hay là để con lấy xe máy chở bố về quê cho nhanh. Thôi con, bố để bố tự đi một mình cũng được. Con cứ ở nhà để chăm sóc trang trại.
Hay là bố cứ để con chở bố đi. Thôi. Bố đi một mình con cảm thấy không yên tâm đâu. Con cứ ở nhà đi, bố đi được. Thì bố đi cẩn thận nhá. Bố đi cẩn thận nhá. Con Nếu có chuyện gì nhớ liên lạc cho con ạ. Tại sao bố lại đi nhanh và vội vàng như thế được nhỉ? Từ hôm anh Pao nói nhỏ vào tai của bố, mình thấy tâm trạng của bố khác hẳn. Mà hôm nay bố lại quyết định rời khỏi trang trại của mình để về quê. Mình cũng cảm thấy bất an quá. Không, chắc chắn là anh Pao phải nói gì đó với bố. Chuyện này có vẻ cũng quan trọng. Mà hình như bố cũng đang giấu mình thì phải. Nhưng mình cũng không thể đứng ở đây để mà phán đoán được. Cho dù mình cũng đang rất giận anh Pao, nhưng hôm nay mình nhất định sẽ đến đó để hỏi xem hôm trước anh ta đã nói gì với bố mà để bố hôm nay phải rời khỏi trang trại bất ngờ như vậy. Anh Pao, tôi không tin là chỉ vì một câu nói của anh mà lại khiến bố tôi phải rời đi như vậy. Bây giờ tôi phải sang gặp anh mới được. đón mà sao lâu thế nhỉ? Cứ ngồi để đợi đã. Mình cảm thấy rất là hối hận. Trong cái thời gian vừa qua mình đã nghe lời Hiền quá nhiều. Đáng nhẽ mình đã trả được số nợ đấy cho Duyên rồi, mà mình lại nghe lời Hiền để Hiền lấy lại được số tiền đấy. Bây giờ mình cũng đã lừa mình, lừa hết cả tiền của mình nữa. Mình cũng chẳng còn gì nữa. Ngày hôm qua Hiền lại còn gọi điện cho mình, nói rằng phải đưa tiền cho cô ấy. Nếu mà không đưa tiền cho cô ấy thì cô ấy sẽ bỏ mình. Mình suy nghĩ lại thì mình cảm thấy mình rất là ngu muội. Đáng nhẽ mình không nghe lời Hiền, đến bây giờ mình phải nhận cái kết cục như này. Còn chuyện của gia đình nhà Duyên nữa. Hôm qua mình nói với cô ấy nặng lời như vậy, chắc cô ấy cũng giận mình lắm. Nhưng mà mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi, mình cũng không thể quay lại được nữa. Thôi, khi nào mình có thời gian mình sẽ đến nhà cô ấy và sẽ xin lỗi cô ấy thôi. Cũng sắp đến giờ mình phải ra bến xe rồi, mà tại sao mình hẹn anh sẽ ôm mày lâu thế nhỉ? Khéo mình muộn mất. Lâu đến thế nhỉ?
lần này lên thành phố mình sẽ cố gắng kiếm một công việc nào đó phù hợp với năng lực của mình, rồi mình sẽ phải tiết kiệm tiền. Sau này có tiền rồi mình sẽ quay lại quê hương để mua một mảnh đất nhỏ. Mình còn phải lấy vợ và sinh con nữa. Từ đây lên thành phố cũng rất là xa, mình phải cần đi sớm để lên trên đấy. Mình còn đi tìm chỗ ở nữa, tại vì ở trên đấy mình cũng không quen biết ai cả. Mình phải gọi điện cho anh xe ôm xem anh đi đâu rồi mới được. Anh Bao à? Quyên à? Anh ở đây sao? Tôi có chuyện muốn gặp anh để nói chuyện đây. Cô cứ nói đi. Thế hôm qua anh đã nói gì với bố tôi khiến cho hôm nay bố tôi đã rời khỏi nhà tôi vậy? Thời gian vừa qua ấy, thì tôi có chung sống với Hiền, và Hiền cũng đã xúi giục tôi là hãy chia rẽ gia đình cô. Hôm qua tôi gặp cô với bố cô ấy, thì tôi cũng đã nặng lời với cô và bố của cô. Thực ra thì tôi cũng không muốn làm như vậy đâu. Anh nói thật hay nói dối tôi vậy? Ngày hôm qua anh nói một cách khác, ngày hôm nay anh lại nói như thế này, thì tôi có thể tin anh được hay không? Tôi biết rằng bây giờ tôi nói gì ấy, thì cô cũng sẽ không tin. Hôm qua ấy, sau khi nói chuyện với cô và bố cô xong ấy, thì tôi cũng sang gặp Hiền, và tôi cũng đã hiểu ra rằng là Hiền không cần tôi, mà Hiền cần tiền của tôi thôi. Bây giờ tôi nhận ra thì cũng đã quá muộn rồi. Tôi cũng chưa tin lời của anh đâu. Tôi biết rằng bây giờ tôi nói gì thì cô cũng sẽ không bao giờ tin tôi, nhưng lời nói của tôi lúc nãy nó là sự thật. Còn trong thời gian này ấy, thì tôi cũng sẽ không ở đây nữa. Tôi sẽ lên thành phố và kiếm một việc làm gì đó ổn định ở trên đấy, và để trang trải cuộc sống nữa. Còn cái chuyện hôm qua mà tôi nói thầm với bố cô ấy, tôi cũng chỉ nói với ông ấy là nếu ông muốn được Duyên được an toàn ấy, thì ông hãy rời khỏi đây. Tôi cũng chỉ nói với ông ấy như thế thôi. Việc anh đi đâu tôi cũng không quan tâm, nhưng tại sao ngày hôm qua anh lại nói những lời đe dọa như vậy đối với bố tôi vậy? Những lời nói đó ấy là do Hiền xúi giục tôi nên tôi mới làm như vậy thôi. Kể cả chuyện con chó nữa, con chó mà tôi đã tặng cho cô ấy thì cũng do Hiền xúi giục tôi nên tôi mới bảo Hiền đến lấy về. Và lấy về thì cô ấy cũng đã bán đi mất rồi. Vậy là tất cả kế hoạch này là do chị Hiền lập lên hay sao? Hiền còn nói với tôi là phải đến lấy hết những gì mà tôi đã mang đến nhà cô nữa cơ. Sau chuyện đấy tôi mới hiểu Hiền là con người như thế nào, nên hôm nay tôi mới quyết định rời xa cô ấy. Anh Bao này, đó là chuyện tình cảm của anh, còn chuyện của tôi và anh nữa. Lần sau á, nếu anh gặp bố tôi, anh đừng nói những cái lời không muốn nghe như thế nhé. Tôi cảm ơn cô. Bây giờ ông ấy cũng rời khỏi nhà tôi rồi, tôi cũng không biết là ông ấy đi đâu nữa. Nhưng cứ nghĩ đến chuyện đó, tôi cảm thấy rất tức giận anh đấy. Cô cho tôi xin lỗi nhá. Cả ông ấy nữa. Sau này nếu mà tôi có duyên tôi gặp lại ông ấy thì tôi cũng sẽ xin lỗi ông ấy, và tôi sẽ bảo với ông ấy là hãy quay lại trang trại của cô. Chuyện ấy thì cũng đã xảy ra rồi. Hay là bây giờ để tôi đi tìm bố cô giúp cô nhá. Thôi, tôi không cần anh đâu. Tôi cũng biết là cô cũng không quan tâm gì đến chuyện tình cảm của tôi cả, nhưng mà tiện đây thì tôi cũng nói luôn với cô là tôi sẽ chia tay Hiền và sẽ không bao giờ quay lại sống cùng với cô ấy nữa. Thôi, tôi đã nói với anh rồi, chuyện tình cảm của anh ấy, thì là do anh giải quyết, tôi cũng không muốn nghe đâu. Còn anh có chia tay hay quay lại với chị ấy, tôi đâu có quan tâm đâu. Mà thôi, nếu anh đã nói như vậy rồi thì tôi bây giờ cũng phải đi về đây. Tôi cũng phải đợi xe lên thành phố đây. Lần này tôi đi ấy, thì không biết khi nào tôi mới quay trở lại đây. Tôi cũng chúc cô ở lại phát triển trang trại thật tốt.
Cô phải giữ gìn sức khỏe nhé. Nếu những lời chúc của anh là thật lòng thì tôi cũng xin cảm ơn anh. Tôi cũng chúc anh lên thành phố sớm được tìm được công việc ổn định. Nhưng công việc của anh phải là tốt và lành mạnh, anh đừng làm gì phạm pháp nữa là được. Tôi cảm ơn cô, cảm ơn những lời chúc tốt đẹp của cô nhé. Không có gì đâu. Thôi tôi đi về đây. Cũng may mà tự dưng mình lại gặp duyên ở đây, nên mình cũng xin lỗi được cô ấy. Nhưng mà cô ấy cũng chưa tha thứ cho mình. Nhưng mà mình đã nói ra hết rồi, mình cảm thấy rất là nhẹ lòng. Sao xe lâu đến thế nhỉ? Anh vừa ngoài xe à? Đúng rồi. Đây đội mũ vào. Anh ơi, thế từ đây lên bến xe buýt ở bên thị trấn thì bao nhiêu tiền ạ? Đây ra đến đấy 200.000 anh ạ. Vâng, thế thì anh chở tôi sang bên đấy nhá.